Xin chào cả nhà, Hương đã trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay Hương sẽ làm cái món khoai lang kén, vỏ bên ngoài giòn thơm, bên trong mềm dẻo, dễ ăn và dễ làm. Với nguyên liệu 500g khoai lang đã gọt vỏ, ngâm nước và cắt khúc, 50g mè, 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh bột chiên giòn, 1 muỗng canh bột năng. Khoai hấp khoảng 10 phút. Sau khi khoai chín, dùng nĩa tán cho khoai mịn rồi lần lượt cho đường và bột vào trộn đều. Nhớ là cho bột vào từ từ, nhào cho đến khi hỗn hợp hòa quyện vào nhau. Rồi lấy một ít khoai cho vào tay, sau đó vo lại hình bầu dục rồi lăn qua thêm một lớp mè. Tiếp tục vo lại để mè bám chặt vào trong khoai. Khi chiên, mè sẽ không bị rơi ra ngoài. Rồi lần lượt làm cho đến hết tô khoai. Khi dầu sôi, chúng ta sẽ cho khoai vào, nhớ là bật lửa nhỏ để cho khoai chín đều nha. Khi chiên khoai nhớ trở đều cả hai mặt để khoai chín và vàng đều. Khi khoai bắt đầu ngả sang màu vàng thì chúng ta hãy vớt khoai ra giấy thấm dầu. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi.